Xin chào quý vị và các bạn. Đến hẹn lại lên, bản tin thời sự cuối năm 2022 sẽ là chương trình tổng kết lại những sự kiện kỷ niệm mà chúng ta đã cùng nhau trải qua tại ASEAN Technology. Tôi là biên tập viên Dustin. Đầu tiên sẽ là những tin vắn trong năm vừa qua. Sau 2 năm Covid phải nhịn cưới thì năm nay thật là một thời điểm đẹp để đòi nợ. Nhầm, mới cưới. Mùa cưới hay còn gọi là mùa đau ví, một số anh em đồng nghiệp bạn bè và thế bí. Dù có được mong chờ hay không, cơn bão đám cưới này vẫn cứ càn quét công ty chúng ta với tốc độ gió giật cấp 99, 100 và tầm nhìn xa là 0 km. Xin chúc mừng hạnh phúc của các cặp đôi năm nay. Năm 2022 là năm vụt sáng của các ngôi sao đình đám và đầy tai tiếng được phát hiện một cách tình cờ hay cố ý. Tiếng hát Át giờ đón con, Messi, ca sĩ phòng trà Dạ Vũ, Daniel Dương Quý Phi, MC TikTok Lucy, ông hoàng của các bản tình ca Hiệp CA, vũ công múa phụ họa Ken Cảnh Nguyễn, bia vào là nhảy Ramsey. Trân trọng giới thiệu, lần đầu tiên trong 5 năm trên màn ảnh ASEAN, Ray, người mà anh chị em công ty chỉ cần nhìn anh ấy thôi khỏi cần nhìn đồng hồ. Ray cứ đứng dậy về là chuẩn 5 giờ chiều khỏi cần chỉnh. Và ngôi sao ở ẩn này đã xuất hiện ở quán bar tiệc tùng, điều mà có nằm mơ thì công chúng cũng chưa bao giờ dám nghĩ đến. Tiếp theo là bản tin trong nước. Tìm hoài tìm mãi nên quên Anh đi tìm thì em trốn, anh đi trốn em không tìm. Lòng em không gợn sóng, cuối cùng anh mất công chìm. Nếu mà có cái búa anh sẽ nện cho bỏ công. Vì nhớ nhung đặc quánh giờ nó khô thành bê tông. Có lẽ chưa bao giờ đội HR năm nay lại buồn sầu đến thế khi mà đến gần hết năm rồi mà vẫn chưa chạy đủ KPI vì tình hình tuyển dụng quá khó khăn, ảm đạm. Cán cân cung cầu năm nay đang có xu hướng nghiêng về các anh lớn, những nhà cái đến từ Hồ Chí Minh City càng làm các nhân sự tuyển dụng của chúng ta repeat liên tục bài hát Trốn tìm của Đen Vâu như vừa rồi. Có tên em làm anh mất giọng hoài, hệt như là một giấc mộng dài. Ta đi tìm cả thế giới nhưng mà lại trốn nhau. Biết vậy thà nghỉ chơi từ lúc mới chớp đau. Cũng liên quan phần nào đến tuyển dụng, từ trước đến nay, đặc biệt trong vài ba năm trở lại đây, ngành IT bùng nổ sức nóng một cách đầy mãnh liệt. Từ đó thu hút rất nhiều bạn trẻ theo đuổi để trở thành những con người dẫn dắt công nghệ số của tương lai. Như bắt kịp với sức nóng đó, năm 2022 là năm đặt nền móng đầu tiên cho các hoạt động của ASEAN đến với các đối tượng là sinh viên, học viên đang học và đào tạo trong các trường, trung tâm đào tạo phát triển kiểm thử công nghệ. Cụ thể, Ngày 17 tháng 9, chương trình TikTok How Professional Dev and QA Work đã thành công khá rực rỡ khi thu hút được gần 40 bạn tham dự. Đây là ý tưởng mới lạ nhằm giúp các bạn được tiếp xúc và trải nghiệm với dự án thực tế, vốn là những thứ trường học không thể mang lại. Từ đó, giúp cho tên tuổi của ASEAN Technology bay xa và rộng hơn. Hy vọng đây sẽ là hoạt động thường niên của ASEAN chúng ta, dành riêng cho các bạn trẻ, để những kiến thức trong nhà trường mà các bạn học được gần sát hơn với nhu cầu thực tiễn. Tiếp đó, chúng ta có chương trình đào tạo Training on Job với mục tiêu xây dựng đội ngũ nhân sự dự bị đầy tiềm năng cho công ty. Với đối tượng là các bạn fresher hoặc có ít kinh nghiệm chinh chiến bên ngoài, các bạn sẽ được ngồi cùng team, cùng làm việc, được đào tạo và có thể giành suất trở thành nhân viên chính thức nếu vượt qua kỳ đánh giá khắt khe sau 4 tháng làm việc. mặc dù chính thức ra đời và thành lập trong những tháng cuối năm 2019 vì diễn biến phức tạp của dịch Covid, Công đoàn Công ty chính thức đi vào hoạt động từ đầu năm 2022 với nguồn ngân sách hùng hậu, tổ chức vươn lên trở thành một điểm sáng chói ngời trong các hoạt động nâng cao đời sống tinh thần, thể chất của anh chị em trong công ty. Có thể kể đến như là Hoạt động kết hợp với công ty tổ chức chuyến đi du hí 2 ngày 1 đêm tại Hạ Long Bay vào cuối tháng 7 và cũng là nhà tài trợ kim cương cho câu lạc bộ yoga diễn ra vào mỗi thứ ba và thứ năm hàng tuần. Đặc biệt, chuyến ra ngoại tại Đồng Mô camping cuối tháng 11 vừa rồi không những vô cùng lý thú mà còn gieo rắc không ít ám ảnh. Cụ thể, theo nguyện vọng của ban tổ chức chuyến đi, mỗi cá nhân tham gia sẽ phải gánh vác trên vai 7 lạng thịt, chưa kể 90 con tôm, 67 cái xúc xích, 84 cái bánh mì, 5 kg kim chi, 2 két bia, 2 két nước ngọt, vân vân và mây mây. Như chúng tôi được biết, số lượng đồ ăn, đồ uống chỉ vơi đi một nửa, nhưng nỗi ám ảnh về thịt của mỗi nhân khẩu tham gia thì đã đạt tới mark full level. tin tiếp theo. Như các bạn đã thấy, không phải vô lý mà người ta phong cho sinh vật này là sinh vật bất tử, sống dai dẳng nhất hành tinh. Nó tồn tại được qua rất nhiều các thời đại tuyệt chủng tàn khốc để dẫn đến thống trị thế giới. Vâng, tôi đang nói đến những con gián đang thiêu tóm toàn bộ khu văn phòng tầng 9 165 Thái Hà của chúng ta.
Cứ lần nào ban quản lý tòa nhà phun thuốc diệt rán thì lần đó chúng ta hy vọng rồi thất vọng cùng những nghi ngờ về chất lượng thuốc. Để rồi mỗi sáng tới công ty, anh chị em nào cầm cốc đi uống trà mà không ngó kỹ là sẽ có thêm topping rán miễn phí. Riêng đội ngũ nhân sự, kế toán thì đau đầu vì thỉnh thoảng anh rán nào vui tính thích hy sinh cảm tử ở cái máy in thì công ty lại đi toi mất vài million đồng. Thưa các bạn, và khi rán đã trỗi dậy, vùng lên thì cũng có thứ phải lụi tàn chìm xuống mới đảm bảo quy luật cân bằng tự nhiên. Tôi đang nói về mạng mẽo đấy ạ. Chưa năm nào chúng ta, công ty công nghệ hàng đầu Thái Hà, lại đối mặt với tình hình mạng sáng nắng chiều mưa chưa ẩm ướt như vậy. Retrospective nào của các team cũng thấy có một item trong mục batch Internet Unstable. Cứ 5 phút lại thấy QA hoặc dev dỗi hơn với các manager. Mạng kém thế này thì cho em ở nhà work from home em code cho nhanh. Chưa kể 5 cái wifi được đánh số thứ tự cùng với mật khẩu không thể nào đơn giản hơn, hoạt động một cách tùy hứng và kén cá chọn canh. Cứ di chuyển khỏi chỗ ngồi 2 mét là phải bắt một wifi khác. Hơn thế nữa, những buổi họp hành bàn việc đại sự hay chia tiền nói xấu đồng nghiệp cũng không xong khi mày phải mở cửa để đón sóng wifi. Tối ngày 27 tháng 12 năm 2022 vừa qua, Việt Nam đã đánh bại Malaysia trong trận đấu vòng loại AFF Cup với tỷ số 3-0, dù cho mỗi đội đều phải nhận một thẻ đỏ. Đó là trên mặt trận sân cỏ, còn tại Ascent Technology, các IT của chúng ta cũng đang miệt mài nắn nót từng dòng code để đưa sản phẩm Trumani đi chinh phục đất nước này. Với gần 34 triệu dân, đây sẽ là một thị trường tiềm năng cũng như đầy thách thức thú vị mà Ascent Technology nói riêng và cả tập đoàn nói chung đang đương đầu. Good news! The Trumani wallet applications have been launched successfully for both iOS and Android in Malaysia, meaning that the user in Malaysia can use our applications now. This is a big success for us in 2022 after working so hard since April. But we still have a long way to go. In 2023, we still have the highlight features that we have to continue developing. International remittance, online payment integration with the partners. We cannot stop. We still need to make the business move forward. Sau đây sẽ là bản tin liên quan tới thể thao và thời tiết. Xin mời biên tập viên Ken. Cảm ơn biên tập viên Dustin, tôi là biên tập viên Ken. Sau đây là những tin tức thể thao trong và ngoài nước. Dù chưa được đưa vào thi đấu trong Olympic, nhưng giải phi tiêu tại ASEAN đã diễn ra hết sức căng thẳng với những tình tiết vô cùng ly kỳ. Team bách phát bách trúng thì phi toàn trượt, team Tây Du Ký thì bỏ cuộc từ sớm, nghỉ không chơi thì chơi tới bến, team giải nhất thì lại được giải bét, biệt đội báo đời thì lại vô địch. Vâng, như mọi cuộc chơi, những điều phi lý lại tạo ra những kết quả hết sức hợp lý. Chúc mừng biệt đội báo đời với kết quả tuyệt vời trên. Tin tức tiếp theo, năm 2022 chúng ta được chứng kiến phong trào thể thao mạnh mẽ của các ASEANer. Các câu lạc bộ mọc lên như nấm, giúp gia tăng tinh thần thể thao và nâng cao sức khỏe của các anh chị em trong công ty. Có thể kể đến như câu lạc bộ cầu lông, ván cầu là đầu câu chuyện. Running Club, để theo đuổi đam mê trước hết bạn phải biết chạy đã. Esports, não nhanh tay còn nhanh hơn. Và đây là câu lạc bộ vượt S của năm. Cùng với đó, năm 2022 cũng là năm bùng nổ của kỳ chung kết World Cup diễn ra vô cùng kịch tính với cái kết hết sức có hậu dành cho Messi và nhà cái. Bên cạnh đó, giải bóng đá ngoại hạng ASEAN cũng diễn ra khốc liệt với sự cạnh tranh gay gắt giữa hai ứng cử viên vô địch đội già và đội trẻ. Ở lượt đi, đội trẻ đã bại trận với tỷ số 3-4 trên sân khách và thua ngay 500.000 tiền nhậu. Hy vọng trận lượt về diễn ra vào đầu năm mới sẽ giúp đội trẻ có cơ hội gỡ gạc đôi chút. Và tiếp theo là bản tin dự báo thời tiết. Thưa quý vị, sức nóng của kỳ World Cup đã qua, các đợt không khí lạnh mới thì đang tăng cường. Đặc biệt là những ngày cuối năm khi lương thưởng chưa có mà Tết thì đến rất gần. Nền nhiệt tại 165 Thái Hà đang có chuyển biến tích cực và có xu hướng tăng nhẹ. Bởi sự ảnh hưởng của kỳ Okea cuối năm đang mang tới những luồng không khí ấm áp. Tuy nhiên, đây cũng chỉ mới là giai đoạn đầu của khối không khí này nên ngày mai sẽ chưa có nhiều thay đổi. Sang tới những ngày giáp Tết, khối không khí này sẽ dồn xuống mạnh mẽ hơn, tạo nên những thay đổi đáng kể trong số dư tài khoản của quý vị và các bạn.
Mong rằng những tiếng tinh tinh ngày cuối năm sẽ mang tới niềm vui, niềm hạnh phúc khởi đầu cho những ngày Tết đong đầy. Và tôi là Ken, phóng viên thường trú tại 165 Thái Hà. Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Ken với những tin tức rất thú vị. ASEAN Technology đã chính thức bước qua giai đoạn 5 năm hình thành và phát triển đầy biến động. 5 năm đó là khoảng thời gian có cả thăng lẫn trầm, có nhiều sự kiện nổi bật cũng như cảm xúc khó quên. Đội ngũ nhân sự của công ty qua mỗi năm mỗi khác, dù là người ở lại hay người ra đi, thì họ vẫn là những mảnh ghép đáng quý tạo nên một bức tranh tổng thể của ASEAN Technology đẹp đẽ ngày hôm nay. Những thành tựu mà chúng ta đã đạt được thể hiện qua những con số biết nói, hàng triệu user, hàng trăm service, sản phẩm của chúng ta đã vươn xa hơn tới nhiều nước. Đó là niềm tự hào và cũng là động lực để chúng ta cùng cố gắng hơn, đạt được nhiều thành quả hơn trong giai đoạn 5 năm sắp tới. Và thay cho lời kết, nhân dịp Tết đến xuân về, xin chúc quý vị, các bạn, gia đình một năm mới an khang thịnh vượng, tràn đầy sức khỏe và niềm vui.